Xin chào cô chú và anh chị em. Hôm nay Việt Nguyễn làm cái món chả giò mà cuốn từ cái bánh tráng Việt Nam. Theo yêu cầu của bạn Victory Huỳnh thì hôm nay Việt Nguyễn sẽ làm cái món chả giò mà cuốn từ cái bánh tráng Việt Nam rất là giòn luôn. Chỉ cần mình lưu ý nhỏ khi mà mình cuốn chả giò cũng như là khi chiên là những cái chả giò này rất là giòn. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện. Ở đây là mình dùng 30g nấm mèo khô rồi mình ngâm. Và tiếp theo nữa là một củ khoai môn 400g, phần củ sắn là 150g. Nếu anh chị em mình không thích củ sắn, mình cũng có thể thế vào là khoai lang, mà do Việt Nguyễn thích cái củ sắn nên dùng củ sắn. Cà rốt là 150g. Tiếp theo nữa là 2 củ hành tím 40g và 10g hành lá. Phần nguyên liệu ở đây anh chị em mình có thể gia giảm tùy theo cái số lượng của gia đình mình dùng. Tiếp đến nữa là mình dùng 500g tôm lột vỏ và 200g thịt xay. Bây giờ mình sẽ bào sợi cái phần củ sắn này ra. Anh chị em mình không thích cái củ sắn này, mình thế vào là khoai lang thì cái khoai lang mình cuốn chả giò cũng rất là ngon. Cà rốt này mình cũng bào sợi luôn. Mình bào sợi cái phần củ quả này, một lát mình cuốn chả giò nó sẽ dễ hơn là mình cắt. Trong khoai môn nó có tinh bột, một lát nữa mình cuốn cái chả giò nó có một cái sự kết dính, nó sẽ làm cho cái cuốn chả giò của mình dai và ngon. Do Việt Nguyễn thích cái phần khoai môn á, cho nên là mình cho cái phần khoai môn nó hơi nhiều, vì mình cuốn chả giò nó béo nó ngon. Cà rốt và củ sắn, bây giờ mình sẽ đi vắt nước cái phần này, vì trong cà rốt và củ sắn nó rất là nhiều nước. Nếu như mà mình không vắt nước á, khi sau cái cuốn chả giò của mình á, do cái lượng nước củ sắn này nó còn, nó sẽ làm cho không có giòn cái chả giò. Cho nó vào một cái miếng vải mùng như thế này, rồi túm nó lại, vắt một lần luôn, nó sẽ nhanh và gọn hơn là mình cứ nắm ở trong tay, rồi mình vắt á, thì nó cũng không có được ráo, mà nó cũng không có nhanh nữa. Cách này rất là nhanh luôn. Anh chị em mình thấy nè, nó khô luôn rồi, nó hết nước cái phần củ sắn. Như thế này cái cuốn chả giò mình mới ngon. Và cái phần cà rốt và củ sắn Việt Nguyễn cũng vắt nước rồi, rất là nhiều nước luôn nè. Thấy quá trời nước luôn. Nếu mà cái lượng nước này còn trong cuốn chả giò là nó sẽ không bao giờ giòn luôn. Cho củ sắn và cà rốt chung với cái phần khoai môn này luôn. Tôm mình mua về xong mình lột vỏ cái phần tôm ra và nửa ký tôm, rồi mình cắt hạt lựu như thế này. Nếu như anh chị em mình không thích tôm á, thì mình cũng có thể thế vào là mực hoặc là những cái nguyên liệu khác tùy theo cái khẩu vị của gia đình mình. Mình thấy cái phần nào nó hơi to thì mình băm nhuyễn nó ra. Ở đây thì mà Việt Nguyễn chỉ chia sẻ thôi. Mình băm sơ cái phần tôm này cho nó hơi nhỏ một chút để lát mình cuốn chả giò nó cũng dễ hơn. Và như thế này là được rồi. Tiếp theo cái phần nấm mèo này mình cũng cắt sợi luôn nha anh chị em. Chả giò Việt Nam là phải có nấm mèo, nếu không có nấm mèo thì nó sẽ không ngon. Và cái phần nấm mèo này sau khi mình cắt sợi rồi mình sẽ cắt khúc lại cho nó nhỏ một chút, nó hơi nhuyễn một chút như thế này là được rồi. Mình chỉ cần cắt sơ qua thôi để lát nữa mình cắn vào cái cuốn chả giò nó còn cái độ giòn. Hành tím này mình cũng băm nhuyễn luôn. Khi mình chiên chả giò có cái phần hành tím ở bên trong á, lát cái cuốn chả giò mình nó rất là thơm, thơm cực kỳ từ cái phần hành tím này cộng với cái phần thịt nữa. Hành lá mình cũng cắt nhuyễn luôn. Anh chị em mình lấy cái gốc hành đó mình đập dập sơ qua rồi mình cắt chung với cái lá của nó ha. Việt Nguyễn không có thích ăn cái gốc hành nếu như mà mình không đập dập nó ra, vì khi mình cắn vào á, nó loạt xoạt ở trong miệng của mình làm món ăn không có ngon. Bây giờ mình sẽ cho tất cả những nguyên liệu nấm mèo vào trong cái phần khoai môn này luôn. Tiếp đến nữa là hành tím băm mình cũng cho vô luôn. Thịt xay 200g. Phần chả giò này mình làm rất là đơn giản luôn ha. Mình chỉ cắt tất cả những nguyên liệu rồi mình cho vào lát mình cuốn.
Thường khi mà đi về quê á, là má Việt Nguyễn hay làm cái cuốn chả giò này cho ăn. Rồi ngày mai má Việt Nguyễn lên thăm cho nên là Việt Nguyễn làm cái cuốn chả giò này để đãi cho má luôn. Rồi cũng giống như là hồi nhỏ thì má làm cho ăn, bây giờ mình lớn rồi thì mình làm cho má ăn. Hành lá mình cũng cho vào luôn. Mình sẽ nêm vào đây là 1/3 muỗng canh bột ngọt, tương đương khoảng 5 gram nha các bạn. Tiếp đến nữa là nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, tương đương khoảng 15 gram. Phần gia vị anh chị em mình có thể là gia giảm tùy theo khẩu vị của gia đình mình. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê hạt nêm, tương đương khoảng 5 gram. Và nửa muỗng cà phê tiêu. Bây giờ mình sẽ trộn tất cả những cái nguyên liệu này cho nó đều lại với nhau. Nhắc đến chả giò là một cái món ăn rất là nhiều người yêu thích và cái cách làm thì cũng rất là đơn giản nữa, ai ai cũng thực hiện được. Tuy nhiên là để được cái phần chả giò mình nó giòn lâu lại là một cái mẹo nữa. Thì hôm nay Việt Nguyễn sẽ chia sẻ những cái mẹo nhỏ đó đến tất cả cô chú và anh chị em mình ở cách làm để cái chả giò của mình nó được giòn lâu luôn. Chỉ cần mình lưu ý nhỏ trong lúc mà mình cuốn chả giò cũng như là khi chiên. Phần bánh tráng rất là quan trọng cho cái món chả giò Việt Nam này. Mình phải chọn cái bánh tráng cho đúng thì cái chả giò của mình nó mới giòn. Ở đây là Việt Nguyễn sử dụng cái bánh tráng của cô ốp nè. Thành phần trong cái bánh tráng này nó gồm có gạo và bột khoai mì. Đa phần bây giờ thì bánh tráng người ta thường sử dụng là bột năng, cho nên là cái bánh nó sẽ dẻo và nó sẽ không có làm cho giòn cái bánh. Ở đây Việt Nguyễn có một cái xấp bánh tráng mà chỉ ghi thành phần của nó là gồm có là tinh bột khoai mì thôi. Nó có một cái độ dẻo mà mình cũng không cần nhúng qua nước. Nếu như bây giờ mà mình lấy cái phần bánh tráng này mình cuốn cái phần chả giò thì nó sẽ không bao giờ giòn luôn, vì nó rất là mềm và nó cũng mỏng nữa. Có một số bạn hỏi Việt Nguyễn là sao cuốn cái chả giò từ cái bánh tráng này nè nó không có giòn, nên mình sẽ chọn lựa cái phần bánh tráng mà nó có bột gạo và bột khoai mì thôi. Nếu có bột gạo không thì càng tốt. Nếu như mà nó có cái phần tinh bột khoai mì là bột năng á, nó sẽ làm cho cái bánh của mình mềm mà không có giòn. Các bạn thấy hai cái nó có một cái khác biệt. Bột gạo và cái bột khoai mì thì cái bánh nó hơi đục. Ở đây là nó có cái bánh là bột năng nè, nên nó rất là trong luôn. Cái bánh tráng mà nó có bột gạo á, thì nó rất là cứng và mình phải dùng nước để mình quét qua cái bánh tráng. Để cái cuốn chả giò mình nó được tăng thêm cái độ giòn thì Việt Nguyễn sẽ cho vào đây là 50 ml phần nước cốt chanh vào mỗi cái chén. Việt Nguyễn sử dụng nửa chén nước thôi nha. Tiếp theo là mình sẽ cho một chén vào đây là cái phần bột nghệ này để mình tạo cái màu. Nếu các bạn không thích cái phần bột nghệ thì mình sẽ dùng cái nước trắng nè, mình quét cái phần bánh tráng. Tuy nhiên là nếu như mình quét cái phần bột nghệ vào cái bánh tráng, lát nữa mình cuốn á, nó sẽ màu sắc đẹp hơn. Và mình sẽ cho vào đây một ít dầu. Vì cái phần bột gạo mình nhúng vào nước thì các bạn thấy rồi, cái bánh tráng nó sẽ dễ bị dính, kết dính lại, và mình cho phần dầu này thì cái bánh tráng của mình nó sẽ không có bị dính lại khi mình cuốn. Bây giờ mình sẽ lấy cái bánh tráng và mình sẽ lấy cái phần nước này mình quét qua. Các bạn quét đều tay và cũng như là ít nước thôi. Thì trong cái quá trình mình sẽ quét khoảng 5 cái bánh như thế này rồi mình mới cuốn. Mình sẽ lấy cái đầu tiên mình cuốn. Mình đừng có nhúng nhiều nước quá thì cái bánh nó mềm, lát nữa mình cuốn nó cũng khó. Mình chỉ quét sơ qua rồi mình để từ từ cho cái bánh nó mềm, mình cuốn bánh nó sẽ giòn và nó đẹp hơn. Anh chị em mình chưa quen thì mình quét ở chừng 3-4 cái thôi, rồi mình lấy cái đầu tiên khi bánh nó mềm rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho thịt vào mình cuốn. Phần nhân này mình múc hơn 1 muỗng thôi, rồi mình để cuối cái bánh nè. Mình múc nhiều quá, một lát nữa cái phần nhân á bên trong nó khó chín, mà cái cuốn chả giò nó cũng quá to, nó không có đẹp. Thì bây giờ mình sẽ lấy cái mép ở bên dưới mình gấp nó lên trên và mình cuốn. Việt Nguyễn sẽ học theo cái cách cuốn của má Việt Nguyễn á. Rồi má Việt Nguyễn chỉ cuốn cái chả giò này nó vừa không có bị xì ra mà cái cuốn chả giò mình nó đẹp nữa. Mình cuốn lên xong mình sẽ gấp mép lại
hai bên mình sẽ gấp lại cái phần bánh tráng. Mình gấp đều tay hết hai cái mép bánh tráng này, và bây giờ mình sẽ cuốn lên. Thì anh chị em mình cuốn theo cách của mình ha. Tuy nhiên là Việt Nguyễn thấy cái cách này cái bánh của mình nó sẽ đẹp, mà khi mình chiên á nó không có bị bể ra. Bây giờ mình sẽ lăn cái cuốn chả giò lên nè. Do trong cái phần nước quét mình có một ít dầu á, cho nên là cái bánh của mình nó không có dính tay. Mình cuốn là mình lăn ra rất là dễ luôn. Nhìn cái cuốn chả giò nè, rất là hấp dẫn luôn. Việt Nguyễn sẽ tiếp tục thêm một cuốn nữa để cái thao tác của Việt Nguyễn anh chị em mình xem, nếu thấy hợp lý thì làm theo Việt Nguyễn. Mình cho cái cuối cái bánh tráng rồi mình sẽ canh một cái đường thẳng nè, để nó đồng giữa cái bánh tráng rồi mình cuốn lên. Lát nữa cái bánh của mình á, hai bên nó đều, bánh tráng nó đều với nhau hết. Cuốn từ từ thôi, vì cái thao tác cuốn này nó cũng rất là quan trọng, nên Việt Nguyễn sẽ làm hai cuốn để anh chị em mình xem. Đó, mình sẽ canh nó đều rồi mình sẽ gấp cái mép nó lại. Cách cuốn này Việt Nguyễn thấy nó không có làm cho bị bể cái bánh. Nếu như anh chị em mình không quen á, thì mình sẽ lấy hai cái bánh tráng, mình quét nước, mình chồng nó lên nhau rồi mình cuốn. Tuy nhiên là cái bánh tráng nhiều quá thì nó cũng không có ngon cho cái món chả giò. Thì cái vỏ nó mỏng thì nó mới ngon. Mình ấn chặt tay xuống một chút để cho cái chả giò của mình nó được chắc cái phần thịt ở bên trong. Nước mà để mình nhúng cái bánh tráng có một ít dầu á, Việt Nguyễn đeo bao tay nè, mà cuốn nó cũng không có bị dính tay luôn. Cái nước quét mà mình có bỏ bột nghệ vào á, thì cái bánh của mình nó có một cái màu vàng rất là đẹp luôn. Lát nữa Việt Nguyễn sẽ cuốn cái không có cái phần bột nghệ, thì anh chị em mình so sánh thấy cái phần bánh nào nó đẹp, màu sắc đẹp hơn thì mình sẽ chọn cái cách đó. Ở bên ngoài này mình không có dùng bột nghệ nên những cái cuốn chả giò nó hơi trắng hơn một chút. Tiếp đến nữa là cái phần mà mình nhúng qua bột nghệ nè. Các bạn thấy màu sắc nó có rực rỡ không? Rất là đẹp luôn. Đang làm mà mấy cái bà chó của mấy hàng xóm á, nó sủa bà chổi á, ghê thiệt, nhức đầu ghê. Mình cuốn hoàn thành xong hết rồi, thay vì bây giờ mình sẽ đem chiên cái phần chả giò này, nhưng mà lúc đầu Việt Nguyễn có nói á, ngày mai má ở quê lên thăm, cho nên là bây giờ mình sẽ cho cái phần chả giò này vào trong cái hộp, rồi mình sẽ để ngăn đông luôn. Nếu như gia đình các bạn mà không có dùng hết á, mình cuốn xong mình để ngăn đông, rồi 1-2 hôm sau mình chiên cũng được, giống như là Việt Nguyễn đang làm cái cách như thế này. Mình bỏ vào ngăn đông, mình để 1-2 hôm mình chiên cũng không vấn đề gì. Các bạn lấy một lớp rồi nè, cái mình cho thêm một cái lớp màng bọc thực phẩm nữa. Mình sẽ lấy tiếp tục cái phần chả giò, mình đưa lên trên. Và cứ từng lớp như thế này, cứ một lớp là mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm, mình đậy nó lại, rồi mình lại tiếp tục đặt thêm một lớp nữa. Nếu như gia đình mình ít người á, mình cuốn xong mình bỏ ngăn đông, rồi mình để dành từ từ mình chiên. Và bây giờ mình sẽ đậy nắp lại cái phần chả giò này và cho nó vào ngăn đông. Ngày mai má Việt Nguyễn lên, rồi cái Việt Nguyễn sẽ lấy ra chiên cái phần chả giò này để chia sẻ đến tất cả các bạn tiếp. Chả giò ở đây mình để trong ngăn đông được 1 ngày rồi. Bây giờ mình sẽ lấy hai cái cuốn chả giò ra và mình sẽ gõ vào, các bạn nghe nè. Cái tiếng lợp cộp luôn, rất là cứng. Nhưng mà ngược lại là khi mình cho vào tủ đông rồi, mình lấy ra mình chiên đó các bạn, rất là giòn luôn nha. Bây giờ mình sẽ cho dầu vào chảo. Các bạn lưu ý là khi mình chiên chả giò, mình phải cho dầu nhiều một chút thì khi đó cái phần chả giò của mình nó mới giòn và nó sẽ ngon hơn. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái phần dầu, tức là cái dầu chiên chả giò này mình không để quá nóng nha. Việt Nguyễn thấy nó hơi nóng thôi là mình đã cho cái phần chả giò vào rồi. Như cái bếp điện của Việt Nguyễn đây 10 số thì Việt Nguyễn chỉ để số 5 thôi. Và nếu như các bạn dùng bếp ga thì mình chỉ để lửa trung bình nha. Mình cứ cho cái chảo dầu này vào từ từ. Khi mình cho cái phần chả giò vào trong cái chảo dầu, các bạn thấy cái dầu nó sôi lăn tăn thôi. Mình mà để cái phần dầu nó nóng quá là cái bên ngoài nó vàng, mà bên trong cái phần nhân thịt nó chưa có chín nha. Mình cứ cho vào từ từ nè, các bạn thấy khi cái dầu nó nóng nó sôi lên là mình tiếp tục mình lại cho cái phần chả giò thêm vào. Khi cái chả giò của mình nó đang lạnh á, thì mình cho vào cái nhiệt nóng này thì nó sẽ hạ cái dầu xuống và nó làm cho cái phần dầu này nguội đi bớt.
cho nên là Việt Nguyễn cứ thả vào từ từ vậy đó, không có thả một lúc luôn. Và các bạn lưu ý là mình không có đảo nha, mình cứ để tự nhiên luôn cho đến khi cái chả giò này nó hơi vàng thì lúc đó Việt Nguyễn mới đảo cái phần chả giò này. Cũng như bây giờ nè, các bạn thấy cái phần chả giò nó đã rám cái bên ngoài của cái phần vỏ rồi, thì Việt Nguyễn mới lấy đũa nè, mình sẽ trở mặt của cái cuốn chả giò này. Cứ lần hồi mình trở từ từ, mình chờ cho cái chả giò này nó vàng thì mình sẽ vớt nó ra. Rất là đơn giản luôn. Mình chiên như thế này khoảng 7 phút là cái phần chả giò của mình nó sẽ vàng và bên trong nó sẽ chín luôn. Các bạn thấy cái phần chả giò nó nổi lên là nó đã chín rồi đó. Cho nên là mình cần kiểm tra là khi mình thấy cuốn chả giò nó nổi là mình biết nó chín nha. Ở đây là những cái cuốn chả giò này mình đã quét nó qua cái phần bột nghệ á, nên các bạn thấy một cái màu vàng tươi luôn, rất là đẹp luôn ha. Những cái bánh tráng của Việt Nam mình cần phải khéo tay một chút thì cái cuốn chả giò của mình nó mới đạt và thành công. Đứng ở đây chiên chả giò mà nó thơm cực kỳ luôn á, thích lắm luôn. Có một số bạn hỏi là sao chiên cái phần chả giò, cái mình chiên 1-2 lần là cái phần chả giò mình nó có những cái đốm đen. Thì đây là một cái cách mà Việt Nguyễn sẽ chia sẻ để, chữa cái phần đen đó ha. Mình sẽ tăng cái bếp lên và làm cho cái dầu nó nóng và sau đó các bạn sẽ lấy cái bột mì hoặc là bột năng cũng được, mình khuấy lên, rồi mình cho trực tiếp vào trong cái chảo dầu nè, mình đảo cái chảo dầu này. Các bạn thấy cái phần đen nó sẽ được kết dính vào trong cái phần bột này và sau đó tiếp tục mình sẽ chiên những cái cuốn chả giò tiếp và cái chả giò của mình nó sẽ không có những cái đốm đen nha các bạn. Nếu mà mình không làm cái động tác này, mình chiên một lúc là cái phần cuối của chả giò nó sẽ bị đốm đốm đen. Và ở đây là phần chả giò Việt Nguyễn cũng đã hoàn thành rồi. Các bạn nhìn thấy có hấp dẫn không? Vàng luôn, rất là giòn luôn nha, nóng hổi giòn tan luôn. Vừa chiên xong thì má cũng vừa lên tới luôn. Bây giờ mà, mình sẽ chia sẻ đến tất cả các bạn rồi, đem xuống dưới nhà, cùng với má thưởng thức cái cuốn chả giò này. Video cách làm chả giò của Việt Nguyễn đến đây cũng tạm kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn thấy thích thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like, vì đó cũng là động lực để Việt Nguyễn có thể ra nhiều cái video tốt nhất. Còn bây giờ Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.